Kính thưa đại chúng, hôm nay là ngày mùng 9 tháng 11 năm 2006. Chúng ta đang ở chùa Tự Nhiên Xóm Mới. Và hôm nay là ngày pháp thoại đầu của khóa tu mùa đông. Trong Đại Tạng có một cái kinh gọi là Nhất Nhập Đạo. Nhất Nhập Đạo có nghĩa là con đường duy nhất để đi vào. Mình có thể dịch tiếng Anh là the only way in, the only way in. Và đó là cái tựa đề của một cái kinh dạy về tứ niệm xứ, tức là 4 lĩnh vực quán niệm. Thật ra thì kinh 4 lĩnh vực quán niệm mà chúng ta đã học và hành trì trong bao nhiêu năm nay là tụng bản của Hữu Bộ Sarvastivada. Còn kinh Nhất Nhập Đạo là một tụng bản của kinh đó, nhưng mà của Đại Chúng Bộ. Và thay vì để tên kinh là Niệm Xứ Kinh thì để tên kinh là Nhất Nhập Đạo, tức là con đường duy nhất để đi vào. The only way in. Và cố nhiên con đường duy nhất để đi vào đó là con đường chánh niệm. Tại vì chúng ta biết rằng niệm nó đưa tới định, và định nó đi tới tuệ, tuệ đưa tới giải thoát. Cho nên ngoài cái con đường chánh niệm không còn con đường nào nữa. Và vì vậy cho nên ở trong truyền thống đạo Bụt đó, chúng ta thấy rõ chánh niệm tức là trái tim của sự thực tập, trái tim của thiền tập. Và tại làng Mai chúng ta biết rằng chánh niệm cũng là trái tim của sự thực tập của chúng ta. Khi chúng ta phát tâm thực tập, đi vào con đường thực tập, thì chúng ta đem chánh niệm áp dụng vào trong đời sống hàng ngày liền lập tức. Và tất cả những cái ta học hay là ta pháp làm đều nhắm tới cái mục đích là làm cho sự thực tập thành công. Mà sự thực tập này là gì? Sự thực tập là làm thế nào để cho trong đời sống hàng ngày, mỗi giây phút mình đều có chánh niệm. Mình có chánh niệm về hình hài của mình. Mình có chánh niệm về cảm thọ của mình. Mình có chánh niệm về tri giác của mình. Và mình có chánh niệm về các tâm hành của mình. Và đi vào con đường này giống như là mình sinh ra trở lại một lần thứ hai. Đi vào trong con đường này mình phải tập ngồi trở lại, mình phải tập thở trở lại, mình phải tập đi trở lại, mình phải tập ăn cơm trở lại, mình phải tập rửa bát trở lại.
Tức là những cái mình tưởng là mình đã làm được rồi, làm giỏi rồi, thì bây giờ mình phải học trở lại hết. Mình học lại cách ngồi, học lại cách đi, học lại cách làm việc, học lại cách thở, học lại cách ăn cơm, học lại cách rửa bát. Làm thế nào để cho trong mỗi cái hành động như vậy nó có cái ánh sáng của chánh niệm. Cho nên mình là người xuất gia hay là người tại gia mà quyết tâm đi vào trong cái đời sống tâm linh này thì mình phải học đi, học ngồi, học đứng, học thở, học ăn cơm, học uống trà. Mình đi như thế nào mà mỗi bước chân nó có ánh sáng của chánh niệm, nó đưa đường. Đi như thế nào để mỗi bước chân nó có thể có an lạc, thảnh thơi. Nó có giải thoát, nó có hạnh phúc. Và khi mình ngồi thì mình ngồi như thế nào để mình có an lạc, thảnh thơi, giải thoát. Và khi ăn cơm thì ăn cơm như thế nào để có an lạc, thảnh thơi, giải thoát. Và đó là một cái sự thách đố. Và chúng ta được hiến tặng bao nhiêu là điều kiện để có thể làm chuyện đó. Ví dụ tăng thân là một cái điều kiện rất hay. Tại vì trong tăng thân người nào cũng muốn đi bước chân vững chãi, thảnh thơi và hạnh phúc. Và mình ở trong một cái tăng thân như vậy thì mình có điều kiện để làm được với những người khác. Tại vì trong tăng thân có những người có khả năng đi từng bước chân an lạc hạnh phúc. Mà chuyện này không phải là chuyện nó liên hệ tới tương lai. Chuyện này là nó liên hệ tới hiện tại. Tại cái bước chân an lạc và thảnh thơi và hạnh phúc đó mình phải bước cho được ngày hôm nay, trong giây phút này. Đó là một sự thách đố. Khi mình ngồi thì mình ngồi như thế nào để có an lạc, thảnh thơi và hạnh phúc. Và đó không phải là chuyện ngày mai, đó là chuyện ngày hôm nay, bây giờ. Và đó là một sự thách đố. Và nếu mình quyết tâm thì mình làm được. Cái sự thực tập của Đạo Bụt đó, nó được tập trung vào giây phút hiện tại. Tất cả những cái gì mà mình đi tìm đó, như là giải thoát, giác ngộ, hạnh phúc đó, là phải tìm ngay trong giây phút hiện tại. Có những truyền thống tôn giáo khác hứa hẹn cho mình một cái an lạc, một cái thảnh thơi, một cái hạnh phúc, một cái giải thoát trong tương lai. Một sự hứa hẹn. Nhưng mà trong Đạo Bụt đó, không có sự hứa hẹn đó. Trong Đạo Bụt nói rằng cái hạnh phúc đó, cái thiên đường đó, cái giải thoát đó mình phải tìm ngay trong giây phút hiện tại. Gọi là centered in the present moment. The teaching and the practice are centered in the present moment. Cái điều này mình phải hiểu, mình phải thấy và mình phải thực tập cho được. Đó là một sự thách đố. Cố nhiên Đức Thế Tôn đã cho chúng ta nhiều cái đề nghị, nhiều cái sự chỉ dẫn để chúng ta làm được chuyện đó. Và các vị Bồ Tát, Tổ sư, các vị đại sư trong quá khứ cũng đã chia sẻ với chúng ta những cái phương pháp thực tập của các ngài để chúng ta cũng có thể làm được chuyện đó.
Và chúng ta phải làm cho được chuyện đó ngay bây giờ. Thành ra mình phải đặt câu hỏi là ngày hôm nay mình đã ngồi được một cách thoải mái, an lạc, hạnh phúc trong khi mình ngồi không? Mình có đáp ứng lại được cái sự trông chờ của Bụt, của chư Tổ, của Thầy, của Tăng Thân hay không? Trong cái ngồi mình có an lạc thiệt hay không? Có hạnh phúc, có giải thoát thiệt hay không? Hay là mình ngồi trong hang sâu tăm tối? Tại vì có những người đang ngồi hạnh phúc an lạc, ngồi trong hào quang, nhưng mà có thể mình đang ngồi trong cái hang sâu tăm tối của sự tiếc nhớ, của sự buồn khổ, thì mình thất bại. Ngồi trong hang tối là một cái từ ngữ ở trong thiền tông. Tại vì trong thiền tông là mình ngồi thiền rất là nhiều, nhưng mà có nhiều người cứ ngồi trong hang tối và không có cảm thấy an lạc, hạnh phúc, giải thoát trong khi ngồi. Đó là một sự đáng tiếc. Tại sao mình phải đi vô trong hang tối mà ngồi như vậy? Tại sao mình không ngồi ở trên đỉnh lên sơn, thanh thoát, nhẹ nhàng, hạnh phúc? Phải tìm ra cho được. Phải tự hỏi mình làm thế nào để ngồi được như vậy. Mình phải tự hỏi, mình phải hỏi các bạn tu của mình làm thế nào để mình ngồi được như vậy. Và mình phải ngồi được như vậy ngay bây giờ, chứ không cần phải ngày mai hay ngày mốt. Đó là sự thách đố rất là lớn. Cố nhiên nó có những cái năng lượng tiêu cực ở trong mình, nó ngăn không cho mình ngồi được như vậy. Ví dụ như sự buồn thương, sự tiếc nuối, sự lo lắng, nó không cho mình ngồi được như vậy. Thì mình phải nhận diện những cái năng lượng tiêu cực đó, mình mỉm cười với nó và nói rằng thôi, các ngươi không có thể nào giam hãm ta như vậy hoài được. Và khi nhận diện như vậy thì những cái tâm hành đó nó không có làm gì mình được. Thành phương pháp nhận diện rất là hay. Mà nhận diện các tâm hành tiêu cực cũng là sự thực tập chánh niệm. Trong một ngày tu dành cho giới xuất gia, Monastic Day, cách đây không lâu, thì thầy có đề nghị một cái phép tu rất là dễ, khiến cho mình có thể ngồi rất an lạc, thở rất an lạc và đi rất an lạc. Đó là cái phương pháp hiến tặng cho người mình thương. Ví dụ khi mình hái những cái bông hoa để dâng lên Bụt đó, thì mình rất muốn là hái những bông hoa đẹp và mình cắm hoa như thế nào để cho bông hoa đó nó tỏa chiếu được cái đẹp của nó, và nó cũng biểu hiện được cái tâm thành của mình đối với Đức Thế Tôn. Thì trong khi mình dâng hoa lên trên bàn Phật á, thì mình làm như vậy, và ai trong chúng ta cũng muốn làm như vậy hết, và có khả năng làm như vậy. Khi mà chúng ta sắp 5 trái cam, 8 trái cam lên trên một cái đĩa để đưa lên bàn Phật á, thì chúng ta biết là chúng ta phải rửa những trái cam đó cho sạch. Chúng ta phải sắp những trái cam đó như thế nào cho thật đẹp, cho thật tươi.
Nó có những giọt nước nó đọng lại như những giọt sương. Thì khi chúng ta đưa lên bà Phật, chúng ta thấy rất là khỏe, rất là hạnh phúc. Thì khi mình ngồi á, mình có thể làm được như vậy. Mình ngồi và mình thở. Tôi nói bây giờ mình thở cho Bụt. Mình hiến tặng cho Ngài một hơi thở vào và hơi thở ra cho thật đẹp, như là cái trái cam kia mình vừa mới dâng lên. Thì khi mà chúng ta nói con xin hiến cho Đức Thế Tôn cái hơi thở vào này, hơi thở ra này, thì chắc chắn lúc đó mình sẽ thở vào một hơi rất là đẹp và thở ra một hơi rất là đẹp. Tại vì mình rất là muốn tặng một cái gì đẹp nhất của mình, chứ không bao giờ mình muốn tặng cái xấu hơn. Và nếu quý vị nghĩ rằng đây là một hơi thở mình dâng lên Bụt á, thì quý vị sẽ hết lòng, sẽ làm cho hơi thở đó rất là nhẹ, rất là khỏe, rất là chú tâm, rất là an lạc. Và mình thở như vậy như là một món quà để dâng lên cho Bụt. Mình ngồi thở cho Bụt và mình làm sự nối tiếp của Bụt. Thì tuy rằng món quà đó là món quà mình dâng lên Bụt, nhưng kỳ thực mình là người thờ hưởng đầu tiên. Vì vậy cho nên khi chúng ta thở, chúng ta có thể thở cho Bụt. Và chúng ta thở với cái niềm biết ơn. Tại vì chính Bụt là người sinh ra chúng ta trong đời sống tâm linh này. Và chính là Bụt là thầy của ta. Và vì vậy cho nên khi có sự quý mến, khi có cái sự biết ơn, thì cái phẩm chất của hơi thở đó mà chúng ta dâng lên Đức Thế Tôn sẽ rất là cao, rất là dễ. Được chưa? Ví dụ trong khi ngồi, chúng ta thở cho mẹ, chúng ta tặng cho mẹ một hơi thở vào, một hơi thở ra. Thì có duyên thế nào ta cũng muốn một hơi thở vào thật đẹp, thật yên, thật sâu lắng để tặng cho mẹ, phải không? Và quý vị sẽ thấy thở như vậy nó dễ ở cả. Cái hơi thở vào đó, hơi thở ra đó nó có phẩm chất rất là cao. Tại vì chúng ta thương mẹ và chúng ta muốn tặng cho mẹ cái đẹp nhất của chúng ta có thể tặng. Và chúng ta tặng cho mẹ 3 hơi thở. Mẹ đang thở với ta và mẹ đang có mặt trong từng tế bào của cơ thể ta. Ta và mẹ cùng thở. Và đây là một món quà ta tặng cho mẹ. Thì với cái tình thương đó, cái hơi thở nó trở thành có phẩm chất rất là cao. Và khi mà chúng ta đi cũng vậy. Chúng ta đi cho Bụt, chúng ta đi cho cha, chúng ta đi cho mẹ. Và những bước chân đó là những tặng phẩm ta dâng cho cha, ta dâng cho mẹ, ta dâng cho anh, cho chị, cho em. Và khi mà có cái ý niệm hiến tặng đó, thì tự nhiên cái phẩm chất của những bước chân nó sẽ rất là cao. Chúng ta người nào cũng rất là hảo tâm muốn hiến tặng. Ngày Noel chúng ta sửa soạn quà rất là kỹ lưỡng. Đôi khi chúng ta để cả hàng giờ để trao cho một món quà. Chúng ta muốn làm hạnh phúc cho cái người được nhận quà. Và trong khi mà chuẩn bị như vậy ta có hạnh phúc. Thì ở đây cũng vậy. Khi mình ngồi như là một tặng phẩm cho Bụt, cho cha, cho mẹ, thì mình ngồi sẽ rất là hay, ngồi sẽ rất hạnh phúc. Khi mình thở, lấy hơi thở là tặng phẩm cho cha, cho mẹ, cho thầy, cho Bụt,
thì mình có hạnh phúc, và những hơi thở đó nó có giá trị, nó có phẩm chất rất là cao. Tại vì cái sự thực tập đó nó được thể hiện trên cái cơ bản của tình thương. Và trong chúng ta có tình thương, trong chúng ta có sự biết ơn. Cái hạnh phúc á, cái thảnh thơi á, là những cái nó nổi bật lên trên cái bối cảnh của sự đau khổ, của sự ràng buộc. Chúng ta đã từng bị câu thúc, đã từng bị ràng buộc, đã từng bị vương vấn, đã từng bị lao đao. Và vì vậy cho nên chúng ta có khả năng nhận diện được cái sự thảnh thơi, cái sự nhẹ nhàng, cái sự an lạc. Và vì vậy cho nên chúng ta phải biết sử dụng cái bối cảnh của khổ đau, của tù túng, của vướng mắc, để chúng ta có thể nhận diện được cái an lạc, cái hạnh phúc, cái thảnh thơi của chúng ta. Khi một người thân của chúng ta bị bệnh nặng và nằm liệt giường, liệt chiếu, chúng ta thấy rằng người đó không có còn khả năng ngồi dậy được, và bước những cái bước chân thảnh thơi an lạc như ta có thể làm. Một người gần chết rồi hoặc là đã chết rồi thì không có cách gì đứng dậy để bước những bước chân như vậy. Một bước chân như vậy dầu mua tới 1.000 lạng vàng cũng không mua được nữa. Khi mà mình đã đau nằm liệt giường liệt chiếu rồi thì không có thể bước được bước như vậy. Và trong khi mình bước chân đi thiền hành mà mình thấy được cái bối cảnh của khổ đau, của tuyệt vọng, của cùng cực như vậy rồi, thì tự nhiên mỗi bước chân thiền hành của mình nó có giá trị rất là lớn, và nó đem lại hạnh phúc rất nhiều. Bước chân trên cỏ, bước chân trên đường sỏi, mỗi bước chân như vậy là một phép thần thông. Và cái hạnh phúc mà mỗi bước chân đưa tới cho ta như vậy có thể rất là lớn. Nếu mình bước đi trong thất niệm, trong lo lắng, thì bước chân đó có đem lại hạnh phúc gì cho ta đâu. Nhưng mà nếu mình bước đi với cái ý thức rằng là có những người muốn bước được một bước như vậy mà không bước được, không còn có khả năng bước được nữa, và mình đang có hai chân khỏe, mình đang bước được những bước như vậy, thì tự nhiên những bước chân đó nó có giá trị rất là lớn, nó đem lại hạnh phúc rất nhiều, và nó có cái khả năng trị liệu và nuôi dưỡng rất nhiều cho chúng ta. Vì vậy cho nên muốn có hạnh phúc, muốn có giải thoát, muốn có tự do là mình phải biết lợi dụng cái bối cảnh của khổ đau, của ràng buộc. Và mình thấy rằng trong giây phút hiện tại mình không có cái sự khổ đau đó, mình không có cái sự ràng buộc đó, và mình đang có khả năng có an lạc, có hạnh phúc, thì mỗi bước chân tự nhiên nó có cái phẩm chất rất là lớn. Đó là những cái kinh nghiệm mà thầy muốn
trao truyền lại cho quý vị. Cái bí quyết là mình thở như thế nào. Vấn đề không phải là thở hay là không thở, ngồi hay là không ngồi, đi hay là không đi. Vấn đề là thở như thế nào, ngồi như thế nào, đi như thế nào. Vấn đề không phải là quý vị có ngồi thiền hay không, có đi thiền hành hay không, có thở hay không. Vấn đề là quý vị đi thiền hành như thế nào, ngồi thiền như thế nào và thở như thế nào. Cái hạnh phúc của mình nó tùy thuộc vào cái cách mình làm chừng đó. Cho nên trong khóa tu này, mỗi người phải quyết tâm ngồi cho được. Tại vì khóa tu nó cho mình cơ hội để ngồi. Tại vì trong cuộc đời có biết bao nhiêu người có cơ hội ngồi đâu. Nhưng mà trong khóa tu thì mình có cơ hội ngồi. Và mình có biết lợi dụng cơ hội không? Trong khóa tu mình có cơ hội thở. Thời khóa nó cho mình rất nhiều cơ hội thở. Thời khóa nó cho mình có nhiều cơ hội đi. Thì mình có quyết tâm thở như thế nào để có hạnh phúc không? Để có tự do không? Mình có quyết tâm đi như thế nào để mỗi bước đem lại tự do và hạnh phúc hay không? Mình có cái quyết tâm để khi mình ăn cơm, mình ăn như thế nào để mỗi giây phút của giờ ăn cơm nó trở thành hạnh phúc và tự do hay không? Cái hạnh phúc đó, cái tự do đó phải tìm được ngay trong giây phút hiện tại. Đạo Phật không phải là một cái sự hứa hẹn hão huyền về hạnh phúc tương lai. Đạo Phật là một cái con đường tìm được cái hạnh phúc và tự do ngay trong giây phút hiện tại. Nó tùy thuộc ở mỗi chúng ta. Chúng ta nương vào Tam Bảo để chúng ta làm được chuyện đó. Và Tam Bảo thì có mặt đó cho chúng ta, buộc, pháp và tánh. Ngày hôm qua mình làm lễ đối thú an cư. Và mình đã nói với nhau rằng là đây là một cơ hội rất là lớn, cơ hội rất đẹp, cơ hội rất là mầu nhiệm. Được tới với nhau, sống như một gia đình tâm linh trong 90 ngày. Và ngày nào cũng có nhau, ngày nào cũng được thực tập. Đó là cái mình mong ước. Và có bao nhiêu người không có được cái cơ hội này, không có được cái hạnh phúc này. Trong cái đó mình đang có đó, mình đang có cái cơ hội đó. Vì vậy cho nên mình phải dùng công, mình phải đem hết cái tâm của mình vào cái sự thực tập. Sự thực tập ở trong cớ thiền gọi là công phu. Ở Tây Phương người ta nghe chứ công phu người ta tưởng là võ thuật, martial art. Mà công phu ở trong cớ thiền trước hết nó có nghĩa là đi, đứng, nằm, ngồi, thở. Thì mỗi bước chân là một sự thực tập công phu, mỗi hơi thở là sự thực tập công phu, mỗi nụ cười là một sự thực tập công phu, rửa chén cũng là công phu, nấu cơm cũng là công phu, tất cả đều là công phu hết. Không có cái gì mà không phải là công phu. Đi tiểu, đi đại cũng là công phu. Tại vì trong khi đi tiểu mình vẫn có thể thực tập chánh niệm. Và thực tập chánh niệm thì trong khi đi tiểu cũng có hạnh phúc, cũng có thảnh thơi. Và trong khi đi tiểu thì cái việc đi tiểu là quan trọng nhất. Mà mình không coi cái chuyện đi tiểu nó ít quan trọng hơn những cái chuyện khác. Trong khi mình rửa bát thì rửa bát là chuyện quan trọng nhất. Trong khi đi thiền hành thì đi thiền hành là chuyện quan trọng nhất. Và mỗi cái
một cái gì xảy ra trong giây phút hiện tại nó có cái tầm quan trọng của nó. Chúng ta đừng cho cái này nó quan trọng hơn cái kia. Ví dụ như chúng ta đi từ cư xá chúng ta đến thiền đường với mục đích để ngồi thiền với chúng. Thì ngồi thiền nó là quan trọng rồi, nhưng mà đi từ cư xá tới thiền đường nó cũng quan trọng tương đương. Vậy cho nên từ cư xá ta bước tới thiền đường thì mỗi bước chân nó phải có phẩm chất của nó. Mà nếu chúng ta lính quýnh chúng ta chạy tới thiền đường thì chúng ta đã hy sinh cái giây phút hiện tại. Mà chúng ta không thấy được cái mầu nhiệm của từng bước chân. Và vì vậy cho nên không có cái gì nó quan trọng hơn cái gì hết. Trong ánh sáng của chánh niệm, trong sự thực tập chánh niệm, thì bất cứ một cái giây phút nào cũng quan trọng như giây phút nào. Bất cứ một cái động tác nào cũng quan trọng như một cái động tác nào. Và phải có an lạc, phải có hạnh phúc, phải có tự do, phải có tình thương ngay ở trong cái giây phút đó. Khi ta đi cho Bụt, ta đi cho cha, ta đi cho mẹ. Và Bụt ở đâu? Cha ở đâu? Mẹ ở đâu? Bụt, cha, mẹ đều có trong tay hết. Và vì vậy cho nên ta đi cũng là Bụt đi, ta đi cũng là cha đi, ta đi cũng là mẹ đi. Ta mang tất cả cùng đi với ta. Và vì vậy cho nên mỗi bước chân nó có thể là một cái động tác tập thể. Khi mà ta bước một bước, ta có thể nói con đã về. Và khi ta bước một bước khác, ta có thể nói con đã tới, con đã về này, con đã tới. Và đây không phải là tụng kinh đọc lại những cái câu ở trong kinh. Đây là sự thực tập. Khi mình bước một bước nói con đã về thì mình phải về thiệt. Tức là mình không có rong ruổi nữa, mình không có phiêu lưu, mình không có đi hoang nữa. Mình trở về với giây phút hiện tại, mình sống giây phút hiện tại cho nó vững chãi, cho nó sâu sắc. Và con đã về. Mà nếu mình về được á, thì cha mẹ, tổ tiên của mình cũng về được. Rất là hay. Con đã về, con đã tới, con đã về rồi, con đã tới rồi. Thì mình có thể đem cái tâm của mình đặt vào gan bằng chân. Và mình để tâm vào cái sự tiếp xúc giữa cái bàn chân với là mặt đất. Đã về. Đã tới. Thì mình về hay tới không hay là không, nó còn lưu dấu đó. Mình không có thể tuyên bố suông được. Mình về là mình thật sự về. Mình tới là mình thật sự tới. Mà nếu mình thật sự về thì cái tâm mình nó không có đi lông bông, không đi phiêu lưu nữa. Cái tâm của mình nó an trú trong giây phút hiện tại. Và đi như vậy cũng là đi cho cha, cho mẹ, cho Bụt, cho thầy, cho tăng thân. Và đi như vậy nó nuôi dưỡng mình, nó nuôi dưỡng thầy, nó nuôi dưỡng tăng thân, nó nuôi dưỡng cha, nó nuôi dưỡng mẹ. Rất là hay. Quý vị đi tìm cái gì nữa? Quý vị đi tìm những cái pháp môn gì nữa? Đây là những pháp môn, đây là một pháp môn rất là mạo nhiệm. Đây là con đường duy nhất để đi vào
đi vào cõi hạnh phúc, đi vào cõi tự do, gọi là nhất nhập đạo. Khi chúng ta đi với tăng thân thì chúng ta thừa hưởng được cái năng lượng tập thể của tăng thân. Tại người nào cũng muốn đi thành công. Vì vậy cho nên chúng ta không có rơi vào cái bẫy của sự thực tập hình thức. Chúng ta là những người rất may mắn. Rất may mắn. Chúng ta có cơ hội để thực tập, để thành công. Mà chúng ta không có làm được thì chúng ta quá tệ. Chúng ta để cho ngày giờ nó đi qua, 90 ngày nó qua một cái vèo thì rất là tội. Rất là không dễ thương. Đối với tổ tiên, đối với buộc, đối với thầy, đối với tăng thân. Và chúng ta biết rằng xây dựng tăng thân, hiến tặng tăng thân là cái chuyện mà chúng ta có thể làm được trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Cái quà quý nhất mà mình có thể dâng tặng cho tăng thân là cái sự thực tập của mình. Một người mà bước được những bước chân an lạc và hạnh phúc là người đó tặng cho tăng thân cái món quà quý nhất của mình. Chứ không phải ôm lấy cái máy vi tính mà làm cả ngày cả đêm như vậy gọi là tặng, là phục vụ tăng thân đâu. Nói như vậy không có nghĩa là mình chê cái máy vi tính. Tại vì nếu mình sử dụng máy vi tính và mình làm bằng chánh niệm làm với tất cả chánh niệm của mình thì cái đó cũng là sự hiến tặng rất lớn cho tăng thân. Và khi mình nấu cơm cho tăng thân, mình nấu cho 200 phần ăn thì cố nhiên là có công đức rồi, tức là có sự thương yêu rồi. Nhưng mà nếu mà mình lật đật nếu muốn làm cho mau xong và không có hạnh phúc ở trong khi nấu thì cái sản phẩm của mình cho tăng thân nó không có được đẹp như mình mong ước. Còn nếu trong khi nấu cơm cho tăng thân mà mỗi giây phút của cái sự rửa rau, của sự sắc gọt, của sự xào nấu mà nó có hạnh phúc, nó có chánh niệm thì đó là món quà rất lớn mình hiến tặng cho tăng thân. Tăng thân không những có cơm ăn mà tăng thân còn có cái phẩm chất của chánh niệm, và cái đó là cái quý nhất. Mà khi mà tăng thân có đầy cái phẩm chất chánh niệm thì tăng thân đích thực là tăng bảo, đích thực là chỗ nương tựa cho hai chúng 10 phương. Cho nên Tổng thống Kennedy ngày xưa nói là quý vị đừng có suy nghĩ là đất nước làm gì cho quý vị. Quý vị hãy nên suy nghĩ là mình làm gì được cho đất nước. Cái câu nói đó cũng nhiều người nhắc đi nhắc lại lắm. Thì mình có thể nói lại là đừng có cứ nghĩ là tăng thân làm gì cho mình, nên nghĩ rằng mình có thể làm gì cho tăng thân. Mà làm gì cho tăng thân ở đây nó rất là rõ. Mình đi cho tăng thân, mình thở cho tăng thân, mình ngồi cho tăng thân. Và đó là cái sự hiến tặng, đóng góp lớn nhất của mình cho tăng thân. Xây dựng tăng thân là như vậy. Và xây dựng tăng thân, hiến tặng cho tăng thân cũng là xây dựng cho mình, hiến tặng cho mình. Tại cái người cho và người nhận không có thể tách rời được. Cũng như năm nay thầy nói các Phật tử nếu mà gửi quà cho thầy thì thầy về đi ra chợ mua thì nên hứa với thầy một cái sự thực tập. Ví dụ từ nay trở đi mỗi lần con
nâng ly trà lên thì con phải thấy cho được đám mây ở trong ly trà. Thì có những người họ đã hứa những cái rất là hay. Khi mà bước leo lên cầu thang để đi ngủ thì con sẽ bước những bước chân thảnh thơi, an lạc và nhớ tới thầy. Thì đó là quà tặng. Nhưng mà tuy gọi là quà tặng cho thầy, nhưng mà kỳ thực mình cũng được hưởng rất là nhiều. Tại vì mỗi ngày mình đều đi những bước chân như vậy. Mỗi ngày khi uống trà mình đều thấy đám mây ở trong cái ly trà của mình. Vì vậy cho nên người cho và người tặng không phải là hai người riêng biệt. Tuy mình là người cho nhưng mình cũng là mình, nhưng đồng thời mình cũng là người nhận. Và tuy người kia là người nhận nhưng đồng thời cũng là người cho. Cái đó gọi là tam luân không tịch. Nắm lấy cơ hội, đừng để cho cơ hội nó đi mất rồi sau này nói trời đất ơi, mình có cơ hội mà mình không biết nắm lấy. Mọi người nên giữ một cái số công phu, buổi tối để ra được chừng 1-2 phút để ghi lại coi thứ ngày hôm nay phẩm chất ngồi của mình nó như thế nào, phẩm chất thở của mình như thế nào, phẩm chất làm việc của mình như thế nào, phẩm chất đi của mình như thế nào. Mình có thừa hưởng được những cái cơ hội mà buộc Pháp Tăng cống hiến cho mình hay không? Hay là mình cứ tiếp tục than phiền? Mình có rất là đầy đủ, rất nhiều những cái cơ hội như vậy, mình phải nắm lấy. Khi mà mình đi được những bước chân như vậy, khi mình thở được những hơi thở như vậy, khi mình chấp tác được hạnh phúc như vậy, thì mình trở thành một cái nguồn cảm hứng cho những người xung quanh mình. Và sự đóng góp của mình rất là lớn cho tăng thân. Mỗi ngày chúng ta để ra thì giờ để ăn sáng, để ăn trưa, ăn chiều, rửa bát, dọn dẹp. Nhưng mà để ra vài phút để mà ghi lại cuối ngày, ghi cuối ngày. Coi thử ngày hôm nay mình làm ăn ra sao về cái chuyện thực tập. Mình đi có khá hơn không? Bước chân nó có phẩm chất nhiều hơn không? Mình thở có an lạc hạnh phúc nhiều hơn không? Mình ngồi có vững chãi, có thảnh thơi hơn trước không? Mình tự cho điểm mình. Cái đó gọi là số công phu. Công phu record. Và chỉ cần 1-2 phút thôi, đâu có cần nhiều nữa. Và nên nhớ là cũng một bước chân, nhưng mà cái phẩm chất của bước chân của từng người nó rất là khác. Có những người họ không có cơ hội, không còn một cơ hội để bước một bước chân như vậy nữa. Tại vì họ đã nằm trên giường bệnh, họ đã hấp hối,
Còn mình hai chân còn khỏe, mỗi ngày có thể đi được bao nhiêu bước cũng được hết, mà mình không có lợi dụng, mình không có được thừa hưởng, thì quá thật mình là người dại dột. Và trong cái ý thức đó thì một bước chân nó sẽ đem lại hạnh phúc rất nhiều. Cho nên thầy nhắc là cái bối cảnh của khổ đau, của tuyệt vọng, của bế tắc, của vướng mắc, nó giúp cho mình dần dần được cái hạnh phúc, cái tự do mà mình có thể có được ngay trong giây phút hiện tại. Bài giảng này là một cái những vài lời khích lệ, cảnh sách để giúp cho quý vị nắm lấy cơ hội, đừng có bỏ cơ hội thực tập cho mình, cho gia đình, cho dòng họ, cho đất nước, cho quê hương, cho nhân loại. Cái gì ta có thể làm được hôm nay chúng ta làm, đừng để tới ngày mai.